Theo quy định mới, những lái xe lần đầu bị phát hiện say rượu có thể bị treo bằng lái từ 3 đến 15 năm, thay cho mức từ 1 đến 10 năm hiện nay. Ngoài ra, lái xe say rượu còn bị phạt ít nhất 1.600 đô la Mỹ. Đối với những lái xe tái phạm, có thể bị tước bằng lái vĩnh viễn và tăng gấp đôi mức nộp phạt. Ngoài ra, chính phủ Ba Lan cũng quy định, từ nay đến năm 2015, tất cả các xe ô tô tại Ba Lan đều phải trang bị thiết bị đo nồng độ cồn trong hơi thở nhằm cảnh báo các lái xe đã chót uống rượu không nên ngồi vào tay lái. Những biện pháp này được đưa ra sau vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra hôm 1 tháng 1 vừa qua, khi một lái xe say rượu đã gây tai nạn, làm 6 người thiệt mạng, trong đó có một trẻ em. A criminal offence in Poland, punishable.